Trong sự trỗi dậy của học sâu, một trong những ý tưởng quan trọng nhất là một thuật toán có tên là chuẩn hóa theo batch, được tạo ra bởi hai nhà nghiên cứu Sergei Iov và Christian Szejedy. Chuẩn hóa theo batch làm cho bài toán tìm kiếm siêu tham số của bạn dễ dàng hơn nhiều. Nó làm cho mạng neuron của bạn mạnh mẽ hơn nhiều đối với việc lựa chọn siêu tham số. Có một phạm vi siêu tham số lớn hơn nhiều hoạt động tốt, và chúng cũng sẽ cho phép bạn huấn luyện các mạng rất sâu dễ dàng hơn. Hãy xem cách chuẩn hóa theo batch hoạt động. Khi huấn luyện một mô hình như hồi quy logistics, bạn có thể nhớ rằng việc chuẩn hóa các đặc trưng đầu vào có thể tăng tốc độ học. Vì vậy, bạn có thể tính trung bình, trừ các trung bình từ tập huấn luyện của bạn, tính phương sai. Tổng này trên x y bình phương, đây là phép bình phương từng phần tử. Và sau đó chuẩn hóa tập dữ liệu của bạn theo các phương sai. Và chúng ta đã thấy trong một video trước đó cách điều này có thể biến các đường bao của bài toán học của bạn từ một cái gì đó có thể rất thuôn dài thành một cái gì đó tròn hơn và dễ dàng hơn cho một thuật toán như gradient descent tối ưu hóa. Vì vậy, điều này hoạt động trong việc chuẩn hóa các giá trị đặc trưng đầu vào cho một mạng neuron hoặc cho hồi quy logistics. Bây giờ, còn một mô hình sâu hơn thì sao? Bạn không chỉ có các đặc trưng đầu vào x, mà trong lớp này bạn có các kích hoạt A1, trong lớp này bạn có các kích hoạt A2, và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, nếu bạn muốn huấn luyện các tham số, chẳng hạn W3, B3, vậy sẽ không tốt sao nếu bạn có thể chuẩn hóa trung bình và phương sai của A2 để làm cho việc huấn luyện W3, B3 hiệu quả hơn. Trong trường hợp hồi quy logistics, chúng ta đã thấy cách chuẩn hóa x1, x2, x3 có thể giúp bạn huấn luyện W và B hiệu quả hơn. Vì vậy, ở đây, câu hỏi là, đối với bất kỳ lớp ẩn nào, chúng ta có thể chuẩn hóa các giá trị của A, giả sử A2 trong ví dụ này, nhưng thực sự là bất kỳ lớp ẩn nào, để huấn luyện W3, B3 nhanh hơn, phải không? Vì A2 là đầu vào cho lớp tiếp theo, do đó ảnh hưởng đến việc huấn luyện W3 và B3. Vì vậy, đây là những gì batch norm thực hiện, chuẩn hóa theo batch hay batch norm nói ngắn gọn là như vậy. Mặc dù về mặt kỹ thuật, chúng ta sẽ thực sự chuẩn hóa các giá trị không phải của A2 mà là Z2. Có một số tranh luận trong các tài liệu học sâu về việc bạn nên chuẩn hóa giá trị trước hàm kích hoạt là Z2, hay bạn nên chuẩn hóa giá trị sau khi áp dụng hàm kích hoạt A2. Trong thực tế, chuẩn hóa Z2 được thực hiện thường xuyên hơn nhiều, vì vậy đó là phiên bản tôi sẽ trình bày, và những gì tôi khuyên bạn nên sử dụng như lựa chọn mặc định. Vậy đây là cách bạn sẽ thực hiện batch norm cho một số giá trị trung gian trong mạng neuron của bạn. Giả sử rằng bạn có một số giá trị đơn vị ẩn Z1 đến Zm, và điều này thực sự là từ một số lớp ẩn. Vì vậy, sẽ chính xác hơn để viết điều này là Z cho một số lớp ẩn, Y cho Y bằng 1 đến M. Nhưng để giảm bớt văn bản, tôi sẽ bỏ qua dấu ngoặc vuông L này, chỉ để đơn giản hóa ký hiệu trên slide này. Vì vậy, với các giá trị này, những gì bạn làm là tính trung bình, như sau. Một lần nữa, tất cả điều này là cụ thể cho một số lớp L, nhưng tôi đang bỏ qua dấu ngoặc vuông L, và sau đó bạn tính phương sai bằng công thức mà bạn mong đợi, và sau đó bạn sẽ lấy từng ZI và chuẩn hóa nó. Vì vậy, bạn nhận được ZI được chuẩn hóa bằng cách trừ đi trung bình và chia cho độ lệch chuẩn. Để ổn định số, chúng ta thường thêm epsilon vào mẫu số như thế, phòng trường hợp sigma bình phương hóa ra là 0 trong một số ước tính. Và bây giờ chúng ta đã lấy những giá trị Z này và chuẩn hóa chúng để có trung bình bằng 0 và phương sai đơn vị chuẩn. Vì vậy, mọi thành phần của Z có trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1. Nhưng chúng ta không muốn các đơn vị ẩn luôn có trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1. Có thể nó có ý nghĩa cho các đơn vị ẩn có một phân phối khác. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm thay vào đó là tính toán. Chúng ta sẽ gọi đây là Z ngã bằng gamma dây norm cộng với beta. Và ở đây, gamma và beta là các tham số có thể học được của mô hình của bạn.
Vì vậy, nếu bạn đang sử dụng gradient descent hoặc một số thuật toán khác như gradient descent với động lượng hoặc LMS-prop hoặc Adam, bạn sẽ cập nhật các tham số gamma và beta giống như bạn cập nhật các trọng số của mạng Neutron của bạn. Bây giờ, hãy chú ý rằng tác dụng của gamma và beta là nó cho phép bạn đặt giá trị trung bình của Z ngã là bất cứ điều gì bạn muốn. Trong thực tế, nếu gamma bằng căn bậc 2 của sigma bình phương cộng với epsilon, vì vậy nếu gamma bằng với số hạng mẫu số này, và nếu beta bằng với mu, vì vậy với giá trị này ở đây, thì tác dụng của gamma xenon cộng với beta là nó sẽ đảo ngược chính xác phương trình này. Vì vậy, nếu điều này là đúng, thì thực sự Z ngã y bằng với ZI, và do đó, bằng một thiết lập thích hợp của các tham số gamma và beta, bước chuyển hóa này, đó là những bốn phương trình này về cơ bản chỉ là tính toán hàm đồng nhất, nhưng bằng cách chọn các giá trị khác của gamma và beta, điều này cho phép bạn làm cho các giá trị đơn vị ẩn có các giá trị trung bình và phương sai khác. Và vì vậy, cách bạn đưa nó vào mạng Neutron của bạn là, trong khi trước đây bạn đã sử dụng các giá trị Z1, Z2, VV, bây giờ bạn sẽ sử dụng Z ngã Y. Thay vì ZI cho các tính toán sau này trong mạng Neutron của bạn. Và chúng ta muốn đưa trở lại dấu ngoặc vuông L này để biểu thị rõ ràng nó ở lớp nào. Bạn có thể đặt nó trở lại đó. Vì vậy, trực giác tôi hy vọng bạn sẽ rút ra từ điều này là chúng ta đã thấy cách chuẩn hóa các đặc trưng đầu vào X có thể giúp việc học trên mạng Neutron. Và những gì batch norm thực hiện là nó áp dụng quá trình chuẩn hóa đó không chỉ cho lớp đầu vào, mà còn cho các giá trị sâu trong một số lớp ẩn trong mạng Neutron. Vì vậy, bạn áp dụng loại chuẩn hóa này để chuẩn hóa trung bình và phương sai của một số giá trị đơn vị ẩn Z của bạn. Nhưng một sự khác biệt giữa đầu vào huấn luyện và các giá trị đơn vị ẩn này là bạn có thể không muốn các giá trị đơn vị ẩn của bạn bị buộc phải có trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1. Ví dụ, nếu bạn có hàm kích hoạt sigmoid, bạn không muốn các giá trị của mình luôn luôn được nhóm ở đây. Bạn có thể muốn chúng có phương sai lớn hơn hoặc có trung bình khác không để tận dụng tốt hơn tính không tuyến tính của hàm sigmoid, thay vì có tất cả các giá trị của bạn chỉ trong chế độ tuyến tính này. Đó là lý do tại sao với các tham số gamma và beta, bây giờ bạn có thể đảm bảo rằng các giá trị ZI của bạn có phạm vi giá trị mà bạn muốn. Nhưng những gì nó thực sự làm, nó đảm bảo rằng các đơn vị ẩn của bạn có trung bình và phương sai được chuẩn hóa, trong đó trung bình và phương sai được kiểm soát bởi hai tham số rõ ràng, gamma và beta, mà thuật toán học có thể đặt thành bất cứ điều gì nó muốn. Vì vậy, những gì nó thực sự làm là nó chuẩn hóa trung bình và phương sai của các giá trị đơn vị ẩn này thực sự là các ZI để có một số trung bình và phương sai cố định. Và trung bình và phương sai đó có thể là 0 và 1, hoặc nó có thể là một số giá trị khác, và nó được kiểm soát bởi các tham số này, gamma và beta. Vì vậy, tôi hy vọng điều đó mang lại cho bạn cảm giác về cơ chế của cách thực hiện chuẩn hóa theo batch, ít nhất là cho một lớp trong mạng Neutron. Trong video tiếp theo, tôi muốn chỉ cho bạn cách phù hợp với chuẩn hóa theo batch vào mạng Neutron, ngay cả mạng Neutron sâu, và cách làm cho nó hoạt động cho nhiều lớp khác nhau của mạng Neutron. Và sau đó, chúng ta sẽ đưa ra một số trực giác khác về lý do tại sao chuẩn hóa theo batch có thể giúp